V phiên bản LD ở cung đường này là hơi xấu đấy, thẳng hay như thế đấy. Đi toàn cỏ với đất thì đấy, tóc lỗ mề luôn anh em đấy. Cái đường cái này thì mình test xe thì mình sẽ test ở cung đường xấu nhất cho anh em, để về anh em yên tâm về vấn đề khung sườn cũng như chất lượng xe nhé. Xe này thì bên mình vẫn bảo hành cho anh em IC động cơ FI15 đấy. Bình thì sẽ lỗi một quả em đổi cả dàn, ví dụ như bình thường thì lỗi quả nào thì người ta đổi cho anh em quả đó, nhưng bên em thì riêng bên em thì hiện tại là cứ lỗi một quả em sẽ đổi cho anh em cả dàn, cho anh em yên tâm nhé. Bảo hành IC động cơ FI15 đấy. Anh em nào cần cái mẫu này thì liên hệ bên em. Rồi xin chào anh em nhé.